Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube ống kính đọc truyện TV. Tiếp theo tôi xin đọc tiếp tập 13 truyện Kiếm đạo độc tôn với tựa đề Quá mạnh. Xin mời các bạn lắng nghe. Có lý, nhưng ta khích lệ đệ tử ngoại môn thiên tài số 1 Trương Hạo Nhiên hơn. Trương Hạo Nhiên là thiên tài hiếm có 13 tuổi, tu vi đạt đến luyện khí cảnh tầng thứ 10 á. Không phải sao, nghe nói hắn 12 tuổi gia nhập Liêu Vân Tông đã có thực lực luyện khí cảnh tầng thứ 7. Bây giờ mới qua 1 năm, đã từ luyện khí cảnh tầng thứ 7 nhảy lên luyện khí cảnh tầng thứ 10. Tốc độ tu luyện không thể tưởng tượng nổi. Một người cười lạnh nói, Trương Hạo Nhiên thiên tài thế nào cũng chỉ mới tiến nhập luyện khí cảnh tầng thứ 10. Các ngươi đừng quên, Ngô Tông Minh nửa năm trước đã là luyện khí cảnh tầng thứ 10. Bây giờ cách ngưng chân cảnh e rằng chỉ còn nửa bước chân nữa thôi. Hắc hắc, nói một cách dễ nghe là cách nửa bước chân, nói một cách khó nghe là vượt ải thất bại. Nếu không sớm đã đạt đến ngưng chân cảnh rồi. Người nói mặt vuông môi mỏng mang theo một tia cay nghiệt. Người dám sỉ nhục Ngô Tông Minh. Đệ tử ngoại môn bênh vực Ngô Tông Minh mặt đầy phẫn nộ. Đệ tử mặt vuông không hề tỏ ra yếu thế. Ta biết ngươi là bạn Ngô Tông Minh, nhưng ta không phải, ta chỉ là có sao nói vậy. Nhưng đến đâu đều có đạo lý. Tốt nhất là có đạo lý. Đột nhiên một giọng nói trong trẻo như lạnh lùng truyền tới, liền sau đó khí thế ác liệt tự dưng sinh ra giống như một cơn lốc. Mọi người quay lại nhìn, cách đó 10 mấy bước, một thiếu niên lưng đeo đầy kiếm, thân khoác lam y chăm chú đứng nhìn người đang chế giễu hắn. Là ngoại môn đệ nhất đệ tử Ngô Tông Minh. Diệp Trần thích thú đứng sang một bên, nhủ thầm, có cái để xem rồi. Đệ tử vừa mới nói Ngô Tông Minh thành không xứng đáng một xu, bị khí thế của đối phương làm cho giật mình, lắp bắp nói, ta không phải, ta nói, thực sự sao? Ngô Tông Minh cười mỉa mai, người biết ta ghét nhất là loại người nào không? Chính là loại người nhát gan chỉ biết nói xấu sau lưng người khác. Bây giờ cho ngươi một cơ hội chuộc tội, nếu như đỡ được một chưởng của ta, chuyện này coi như cho qua, dám hay không? Một chưởng, đệ tử mặt vuông ánh mắt lấp láy, tu vi của hắn ở luyện khí cảnh tầng thứ 8, kém Ngô Tông Minh 2 tầng, nhưng đỡ một chưởng có lẽ không phải chuyện lớn, cùng lắm là bị thương nhẹ. Nếu không dám nhận lời, có khác nào tự nhận mình là kẻ nhát gan, sau này ai dám ngẩng cao đầu trước mặt mọi người nữa. Được, một chưởng thì một chưởng, có gì phải sợ. Nói xong, thân hình của hắn hơi cong lên, tay phải rũ xuống, y phục trên người không có gió mà vẫn tự động bay. Rõ ràng đang hội tụ nội khí vào cánh tay. Đây không phải thủ thức tiểu giả xoa chưởng sao? Có người nhận ra buộc miệng, nói ra miệng. Đệ tử mặt vuông đắc ý cười, tiểu giả xoa chưởng là võ kỹ nhân cấp cao giai. Vốn dĩ với thân phận hắn không thể có được môn võ kỹ này, nhưng bá phụ hắn là trưởng lão ngoại môn Liêu Vân Tông, chuẩn bị cho hắn một cuốn võ kỹ nhân cấp cao giai dễ như trở bàn tay. Bằng tiểu dạ xoa chưởng, hắn có tự tin đỡ được một chưởng của Ngô Minh Tông, nói không chừng còn có thể giành thế thượng phong nữa. Đến lúc đó tên tuổi của hắn sẽ nổi như cồn. Ngô Minh Tông sắc mặt bất biến, thản nhiên nói, chuẩn bị xong chưa? Đệ tử mặt vuông ngước mắt, lúc nào cũng sẵn sàng. Lúc này tất cả mọi người đều nín thở, chăm chú nhìn hai người, một là ngoại môn đệ nhất
đệ tử, một là luyện khí cảnh tầng thứ 8, đệ tử ngoại môn. Hai bên mặc dù chỉ giao thủ một chiêu, nhưng từ đó có thể nhìn ra một phần thực lực của họ. Cho dù không nhìn ra thì cũng coi như mở rộng tầm mắt. Trên bãi đất trống, Ngô Tông Minh cũng không cố ý nâng khí, từ từ bước lại chỗ đệ tử Mặc Vuông. 10 bước, 9 bước, 8 bước, rồi 5 bước. Điều khiến người ta kinh ngạc là người phát động công kích trước không phải Ngô Tông Minh mà là đệ tử Mặc Vuông. Hai chân hắn hơi bật lên, một bước trùng xuất, cánh tay phải đang rũ xuống vẽ vào không khí một đường vòng cung quỷ dị, từ đó đánh lên Ngô Tông Minh. Phốc, tiếng không khí bị nghiền nát vang lên, mép tay phải của đệ tử Mặc Vuông thấp thoáng có bóng quang mang ẩn hiện. Đó là hiện tượng nội khí nhanh đến đột phá thân thể. Trở về. Từ miệng Ngô Tông Minh phát ra một tiếng quát khẽ, một chưởng giáng vào tay phải đệ tử Mặc Vuông. Phanh! Đệ tử Mặc Vuông đang khí thế hùng hổ, chân đột nhiên rời đất, gọn gàng linh hoạt bị đánh lùi về chỗ cũ, sau đó chật vật lui liền 10 bước, thiếu chút nữa ngã ngửa. Khục, nhổ ra một ngụm máu tươi, đệ tử Mặc Vuông chỉ Ngô Tông Minh. Ngươi... Chỉ nói được một chữ, người đã lăn ra ngất xỉu. Lập tức những tiếng ồn ào vang lên bốn phía quảng trường. Mọi người đều biết đệ tử Mặc Vuông rất có khả năng không đỡ được một chiêu của Ngô Tông Minh, nhưng không ngờ lại là ở cự ly đó. Hơn nữa nhìn Ngô Tông Minh không giống như dùng võ kỹ gì, đơn thuần chỉ là tiếp chiêu. Ngoại môn đệ tử nhất đệ tử quả nhiên không phải hạng soàng. Cái nhìn của Diệp Trần không giống như mọi người. Nói một cách nghiêm túc, luyện khí cảnh tầng thứ 8 và luyện khí cảnh tầng thứ 10 không khác nhau là mấy. Huống hồ đệ tử Mặc Vuông lại sử dụng nhân cấp cao giai võ kỹ tiểu giả xoa trưởng pháp, công kích lực thiếu chút nữa đạt đến luyện khí cảnh tầng thứ 10. Cho dù không đánh được Ngô Tông Minh thì cũng không đến mức trực tiếp ngất xỉu. Nguyên nhân thực sự là cái khác. Nếu như Diệp Trần đoán không nhầm, đẳng cấp công pháp mà Ngô Tông Minh tu luyện cao hơn đệ tử Mặc Vuông, bất luận là chất lượng nội khí hay tổng lượng nội khí, cả hai đều không cùng cấp bậc. Ngoài ra, Ngô Tông Minh rõ ràng tu luyện công pháp đến tầng đưa tương đối cao, nội khí khống chế và vận dụng tốt hơn đệ tử Mặc Vuông rất nhiều. Nghĩ đến đây, Diệp Trần không khỏi cười khổ. Thế giới mà hắn sống tên là Chân Linh Đại Lục, diện tích đại lục trải dài vô biên, không ai biết rốt cuộc nó rộng bao nhiêu, cũng không ai biết trên Chân Linh Đại Lục có bao nhiêu người, bao nhiêu yêu thú sinh sống. Chỉ có một điểm có thể xác nhận, đó chính là đại lục coi tông môn và võ giả là chủ đạo thế giới. Quốc gia mặc dù quan trọng nhưng vẫn còn thua một bậc. Trên đại lục này, đối với võ giả mà nói có hai thứ quan trọng, một là võ kỹ, hai là công pháp. So với võ kỹ, công pháp quan trọng hơn mấy lần. Một quấn nhân cấp sơ giai công pháp giá trị không hề thua kém giai nhân trung cấp võ kỹ, thậm chí còn hơn. Nếu như nói võ kỹ là để người ta phát huy 2 lần đến 3 lần chiến đấu thực lực, thì công pháp là một gốc rễ một người, gốc rễ cường đại, tiên thiên sẽ chiếm ưu thế tuyệt đại. Dưới tình huống thông thường, công pháp mà võ giả tu luyện cao hơn một bậc, tổng lượng nội khí sẽ nâng lên 3 phần, cũng chính là nói hai võ giả nếu như tu vi tương đương, một người tu luyện nhân cấp sơ giai công pháp, một người tu luyện công pháp nhân cấp trung giai, vậy tổng lượng nội khí người sau sẽ nhiều hơn người trước 3 phần. Nếu như người sau tu luyện là công pháp nhân cấp
cao giai, vậy thì sẽ là 1 lần 7 phần. Công pháp nhân cấp đỉnh giai là 2 lần 1 phần. Chênh lệch giữa hai bên như một cái hào rộng, không thể vượt qua dễ dàng. Các bạn vừa nghe xong tập 13 truyện Kiếm Đạo Độc Tôn với tựa đề Quá Mạnh. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 14 với tựa đề Thiên Tài và Thiên Tài. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.